Đã bao giờ bạn thử hỏi mình rằng làm sao để render 3D trông như thực tế được chưa? Thì với Lens Sim nó sẽ giúp chúng ta render thoát khỏi cảm giác 3D và tiến gần hơn đến phong cách giống như ảnh chụp. Tạo bokeh xóa vùng đúng vật lý không phải hiệu ứng giả, mô phỏng ống kính thực tế, hậu cảnh làm mờ chân thực, tạo chiều sâu ảnh render trong điện ảnh hơn, hiểu cách ống kính thật hoạt động, kiểm soát cảm xúc hình ảnh, nâng cấp chất lượng render chân dung cinematic lên tầm cao cấp. Lens Sim sẽ được bổ sung chính thức vào giáo trình giảng dạy của Blender Player trong thời gian sắp tới. Hãy cùng đón chờ nhé!